Không biết có ai giống như chị không? Nhìn slime trong nhà người ta vừa dẻo, vừa trong, vừa đặc, thích ơi là thích. Còn mình thì làm bị hư hoài à, tốn biết bao nhiêu là chai hồ, đã thế mình nấu hồ luôn. Nếu thấy hay thì nhớ nhấn like, share và subscribe cho chị nhé. Hello, xin chào mừng tất cả các em đáng yêu đã trở lại với kênh của chị Bobo nha. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng học cách nấu keo trong. Nếu các bạn thích thì hãy comment bên dưới, chị sẽ hướng dẫn các bạn nấu keo sữa luôn nha. Tất cả chúng ta cần là có một cái nồi nè, một cái muỗng khuấy, một cái vá hoặc là muỗng to đó, một chai nước khoảng 500ml và bột PVA. Bột PVA các em có thể mua tại những cửa hàng bán hóa chất và tùy cái nhu cầu sử dụng. Chị mua luôn bịch 500g để xài từ từ đó. Và chỉ có loại bột này thì mới làm được slime thôi nha. Đừng có bạn nào như chị, hồi trước chị còn thử nấu keo trong với cả bột năng rồi bột bắp tùm lum tà la, nấu ra quá trời không thể nào làm được và chỉ được làm hồ dáng thôi. Rồi đầu tiên chúng ta sẽ cho 500ml nước vào trong nồi. Sau đó cho tiếp 100g bột PVA vào. Và nhớ là rắc như thế này để cho bột PVA có thể thấm nước. Và nhớ nha, rắc tới đâu thì dùng muỗng khuấy tới đó. Rắc liên tiếp từ đợt này đến đợt khác, đừng có vội vàng quá mà đổ ụp một cái là không xong đâu nha, uổng lắm đó. Sau khi mà bột đã được đổ vào hết rồi thì các em dùng cái vá đó hoặc là cái muỗng bự, mình ấn các cái bạn bột xuống giống như thế này nè, để vừa nghiền mà cũng làm cho tất cả các bạn ấy cùng thấm nước luôn. Ok, tất cả các bạn ấy đều đã chuyển thành màu trong suốt. Thì bây giờ chúng ta sẽ để nghỉ từ 20 đến 30 phút là tốt nhất. Đó là cái khuyết điểm của cách này, đó là thời gian chờ nó hơi lâu. Nhưng sau 20-30 phút thì các bạn ấy sẽ thấm nước và nở ra như thế này nè. Đó, chúng ta đảo trộn 1-2 lần rồi chuẩn bị bắt lên bếp nhé. Rồi ok, tất cả mọi thứ đều đã sẵn sàng. Các em nhớ xin phép ba mẹ cho sử dụng bếp lửa và được sử dụng cái nồi này nha. Bởi vì sau khi sử dụng thì không được sử dụng nồi lại để nấu ăn đâu. Tuy nó không có độc hại khi tiếp xúc bằng da thường, nhưng khi ăn vào bụng lại là một chuyện khác đó. Mở lửa lên để trộn thật là đều, đảo thật là đều ở trên bếp đó. Đừng có để cho nó khét ở bên dưới, nó sẽ chuyển thành màu vàng. Và như vậy thì keo của chúng ta đã không còn trong nữa. Chịu khó đứng quấy chừng cỡ 10 phút nhé. Sẽ hơi nóng nhưng mà chúng ta sẽ có một hỗn hợp keo cực kỳ trong luôn. Cách để nhận biết khi nào keo đã được rồi là khi keo chuyển thành màu trong suốt như thế này. Nó làm chị nhớ đến cái hỗn hợp bột sắn dây mà mẹ chị hay bắt chị uống mỗi khi mà chị bị nóng người quá à. Không biết có bạn nào đã uống chưa? Rồi sau đó chúng ta sẽ nhắc ra khỏi bếp và để nguội nhé. Để nguội thì cái bạn keo này sẽ trở nên như thế này đây. Nhớ là để qua đêm khoảng chừng cỡ từ 6 đến 8 tiếng thì keo sẽ được trong nhất. Nào cùng qua cách thứ hai thôi. Cách này thì ưu điểm là ít thời gian chờ hơn nhưng mà bọt hơi nhiều. Thời gian chờ bọt tan lâu hơn là cái cách thứ nhất nhé. Lấy gói bột PVA ra cho vào nồi 100g nè. Ủa quên, nhớ cất bột PVA ở cái chỗ thoáng mát, đừng bị thấm nước nha. Thấm nước một cái là hư nguyên một bịch luôn á, vón cục hết trơn cái trọi á. Tiếp theo là cho nước 500ml nước. Rồi bây giờ sẽ dùng cái muỗng để đảo trộn lên. Lúc đầu chị dùng cái đồ khuấy này nè, mà cái đồ khuấy này nó mềm quá nên phải cho tay vào luôn. Cho tay vào thì vẫn tiện nhất, còn nếu không thì cứ dùng cái mặt sau của cái vá đó, các em sẽ nghiền nó. Còn không thôi cứ sử dụng tay, không có độc hại đâu. Cứ cho tay vào và bóp như thế này nè. Bóp để cho những cái cục bự á, nó sẽ bị nghiền nhuyễn ra và nó không có bị lợn cợn. Thiệt ra thì cái quá trình này mới là cái quá trình hơi mất thời gian nè.
bởi vì khi mà cho nước vào với lại bột, nó sẽ tạo thành một cái hỗn hợp khá là nhiều những cái cục lợn cợn như thế này. Và thời gian này chúng ta xử lý nó thì cũng hơi mất công. Nó giống như là nấu rau câu vậy á, cứ tìm kiếm ở phía dưới xem còn cái nào chưa đều không, mà chúng ta lại bóp, mất khoảng 10 phút đó nhé. Đã đến giờ nghỉ ngơi của các bạn bột rồi, hãy để cho bạn ấy nghỉ ngơi nha. Nhưng mà ít thôi, khoảng cỡ 10 phút là đã đủ rồi đấy. Đây, các em có nhìn thấy sự khác biệt của hỗn hợp đầu tiên và hỗn hợp thứ hai không? Tuy là cái lượng bột nó cũng nổi lên giống như vậy, nhưng ở hỗn hợp này thì có nhiều bọt hơn, bởi vì lúc nãy chúng ta dùng tay để bóp nên là bọt khí khá là nhiều. Trở lại quá trình nấu sôi nhé, cho lên trên bếp và bắt đầu đảo trộn. Đây, đảo trộn giống như thế này. Thông cảm cho chị là góc máy quay hôm nay nó hơi bị hẹp, tại bởi vì chiều cao khiêm tốn có hạn nên là không có nhìn thấy ở phía trên quá cao để chỉnh chân máy, nên là chị chỉnh được thấp như thế này thôi, các em coi đỡ nhé. Vẫn giữ nguyên tắc cũ thôi, đó là không để cho bên dưới bị khét nhé. Cứ đảo trộn rồi thỉnh thoảng thì đảo vào phía bên dưới để cho không bị khê nè. Nếu mà khét là coi như thành cái hỗn hợp gì luôn, chứ không phải là hỗn hợp keo trong nữa đâu. Một cái hỗn hợp màu vàng vàng và có thể dán được không biết gọi tên sao luôn. Thời gian nấu thì cũng khoảng tầm 10 phút, cho đến khi nào mà bọt nổi đầy bề mặt giống như thế này nè. Rồi chúng ta gạn thử, mà thấy là keo đã trở nên trong rồi thì lúc đó bắt đầu bắt bếp xuống và để nguội nhé. Đó là điểm khác biệt của hai cách, là chúng ta có thể phân biệt bằng mắt thường. Khi mà bắt xuống thì bạn này còn khá là nhiều bọt, và chúng ta phải chờ cho những cái bọt này nó tan hết thì mới có được hỗn hợp keo trong nhé. Hỗn hợp keo thành phẩm này các em bỏ ở nơi nào mà thoáng mát nhé. Để cho các bạn ấy có thể dễ dàng đông thì chúng ta nên để qua 8 tiếng đồng hồ. Và đây là thành quả của chị sau một đêm chờ đợi. Thì cái bạn mà chúng ta bóp cái hỗn hợp á, thì nó còn khá là nhiều bọt ở bên trên. Chúng ta sẽ lấy muỗng và hớt hết cái bọt đó ra. Chị nhắm là khoảng 600ml keo trong, thì hãy để vào trong một cái đồ đựng nào mà có thể để đủ nhé, và bỏ vào trong hũ. Chúng ta sẽ làm slime từ từ. Độ trong thì rất là trong, y chang như là cái bạn keo mà được bán ở bên ngoài nhà sách luôn đó. Đây, các em nhìn xem. Không. Ok, vậy là chúng ta đã có rất là nhiều chai hồ nhỏ nhỏ để cùng xài luôn nè. Và chắc chắn là chúng ta sẽ cùng làm slime trong rồi. Nhưng mà chắc là chị phải hẹn lại ở một cái video khác, bởi video này đã dài rồi. Ở phía trên là cách làm slime trong chị thường hay dùng. Các em hay dùng cách nào để làm slime trong vậy? Comment ở bên dưới cho chị biết với nha. Cách này là được một bạn comment ở trên video trên YouTube của chị chỉ cho chị đó. Từ lúc mà biết cách này là chị toàn làm bằng cách này luôn. Các bạn hay gọi vui là làm slime trong ngược. Bật mí một chút là cách này chị rất là hay sử dụng, và sẽ có slime trong chơi được liền luôn, không cần phải chờ 2-3 ngày cho trong đâu nha. Nếu mà thích đó thì comment bên dưới, chị sẽ làm hướng dẫn chỉ cho các em hen. Bởi vì dạo này chị bị bệnh quá cho nên không có xuất hiện mặt được. Các em có buồn không? Nếu mà buồn thì cho chị xin lỗi nha. Còn nếu mà bạn nào nói chị nói nhiều quá thì chị cũng xin lỗi luôn, bởi vì nhớ các em quá thì phải nói thôi. Quên nữa, khi các em làm slime trong thì nhớ làm hơi cứng một chút, để đến khi ra không khí nó hơi nóng thì sẽ chảy ra là vừa. Không nên làm quá lỏng đâu, qua ngày hôm sau lỏng tè le tét tét luôn. Video đến đây là hết rồi, hẹn gặp lại các em trong các video lần sau. Các em thích chị làm những cái hướng dẫn như thế này hay là muốn chị review slime, comment bên dưới cho chị biết với nha. Và đây là cái sản phẩm của chị, các em cùng ngắm và cho ý kiến nhé. Bye bye.